Ở đại dương xanh thẳm, cá mập trắng thường được xem là loài sống ở ngoài khơi xa, nơi nước sâu, rộng và gần như tách biệt hoàn toàn với con người. Nhưng đôi khi, chúng lại xuất hiện rất gần bờ, ngay sát nơi con người đang bơi, và điều này đặt ra một câu hỏi rất đơn giản. Tại sao một loài động vật lớn như vậy lại xuất hiện ở sát bờ biển? Phải chăng gần bờ, có thứ gì đang thu hút nó? Khi nhìn thấy một con vật xuất hiện ở đâu đó, con người thường nghĩ rất đơn giản, nó ở đây, vậy chắc hẳn nó thích nơi này. Nhưng trong tự nhiên, mọi chuyện thường không vận hành như vậy, kẻ săn mồi không thực sự quan tâm nơi đó là đâu. Thứ nó thật sự quan tâm là cơ hội. Và gần bờ lại là nơi những cơ hội đó bắt đầu tụ lại, con mồi chính của cá mập trắng là hải cẩu và sư tử biển. Những loài này không thể ở ngoài khơi mãi được, chúng phải quay lại gần bờ. Chúng cần bãi đá để nghỉ ngơi, cần vùng nước nông hơn để lên xuống. Điều đó tạo ra một kiểu di chuyển rất dễ đoán. Chúng đi ra, rồi lại quay về, ngày này qua ngày khác, lặp đi lặp lại. Ngoài đại dương rộng lớn, con mồi có thể xuất hiện gần như ở bất kỳ đâu. Nhưng càng tiến sát vào bờ, mọi thứ bắt đầu khác đi, không gian nhỏ hơn, đường đi hẹp hơn, các lựa chọn ít hơn. Và khi một hành vi lặp lại đủ nhiều, nó không còn là ngẫu nhiên nữa, nó trở thành thứ có thể đoán trước. Đó mới là điều cá mập thật sự đang theo đuổi, không phải bờ biển, mà là nơi con mồi trở nên dễ bắt hơn. Nghe đến đây, gần bờ có vẻ như là lựa chọn tối ưu, con mồi dễ đoán hơn, khoảng cách ngắn hơn, cơ hội rõ ràng hơn. Nhưng đổi lại, cá mập cũng mất đi rất nhiều lợi thế. Ngoài khơi, nó có không gian, nếu tính toán sai, vẫn còn khoảng trống để điều chỉnh, vẫn có thể tiếp tục đuổi theo, vẫn còn chỗ sửa lỗi. Nhưng gần bờ thì không, ở đây mọi thứ diễn ra nhanh hơn và khắc nghiệt hơn. Một cú tiếp cận sai góc hoặc chọn sai thời điểm là đủ để mất lợi thế, con mồi phát hiện ra nó. Sớm hơn, chúng có thêm thời gian để đổi hướng, và chỉ cần vậy thôi, toàn bộ cơ hội có thể biến mất. Chính vì vậy, cuộc săn gần bờ không giống phim, không phải những màn truy đuổi dài, không phải săn bền bỉ, nó gần như là một bài toán thời điểm. Chờ quan sát và chỉ ra đòn khi thời điểm thật sự phù hợp. Một con hải cẩu bơi lạch đàn, một cá thể non chậm hơn bình thường, một khoảnh khắc mất cảnh giác. Thế là đủ, nó lao lên, rất nhanh, rất ngắn rồi kết thúc. Gần bờ không làm cuộc săn dễ hơn, nó chỉ khiến mỗi cơ hội trở nên quan trọng hơn. Đến đây, bức tranh vẫn còn thiếu một mảnh ghép, con người. Và đây là lúc mọi thứ bắt đầu phức tạp hơn, bởi vì phần lớn chúng ta nhìn những vụ va chạm với một suy nghĩ rất tự nhiên rằng cá mập đang chủ động tìm người. Nhưng thực tế không hẳn như vậy, con người không phải mục tiêu quen thuộc của cá mập. Vấn đề nằm ở chỗ khác, chúng ta xuất hiện đúng nơi nó đang săn mồi. Người bơi ở gần mặt nước, người lướt sóng nằm trên ván, chân tay liên tục tạo ra chuyển động. Và từ bên dưới nhìn lên, trong điều kiện ánh sáng bị méo bởi sóng và mặt nước, một vài hình dạng có thể trông khá giống những gì cá mập vốn quen phản ứng. Không phải vì nó cố tình tìm con người, mà vì nó đang phản ứng rất nhanh với những tín hiệu quen thuộc. Điều này dẫn đến một hiểu lầm khá phổ biến. Nhiều người nghĩ các vụ va chạm tăng lên là vì cá mập ngày càng hung dữ hơn, nhưng đôi khi câu trả lời đơn giản hơn nhiều. Chỉ là ngày càng có nhiều người xuống nước hơn, thường xuyên hơn, ở lâu hơn và đúng khu vực đó hơn. Khi hai bên cùng xuất hiện đủ lâu trong cùng một vùng nước, việc chạm mặt gần như chỉ còn là vấn đề thời gian. Nếu nhìn đơn giản, câu chuyện này khá dễ hiểu. Cá mập ở gần bờ vì nơi này có con mồi. Điều đó đúng, nhưng
vẫn chưa phải toàn bộ câu trả lời. Bởi nếu chỉ cần thức ăn, nó không nhất thiết phải tiến vào một môi trường chật hơn, nông hơn và nhiều rủi ro hơn như vậy. Điều khiến gần bờ trở nên đáng giá không phải vì nơi này tốt hơn, mà vì nơi này dễ đoán hơn. Con mồi ở đây buộc phải di chuyển theo những tuyến quen thuộc. Với một loài săn phục kích như cá mập, đó là thứ cực kỳ quan trọng. Và có lẽ đây mới là phần thú vị nhất. Trong tự nhiên, sinh tồn không phải lúc nào cũng là tìm nơi an toàn nhất. Nhiều khi, thứ đáng giá hơn lại là một môi trường khiến rủi ro trở nên dễ đoán hơn. Biết cơ hội sẽ xuất hiện ở đâu, biết khi nào nên hành động, biết điều gì có khả năng xảy ra tiếp theo. Đôi khi, cảm giác kiểm soát được tình huống còn giá trị hơn. Con người thực ra cũng bị hút về chính kiểu môi trường đó. Vùng nước gần bờ dễ tiếp cận hơn, dễ quan sát hơn và tạo cảm giác kiểm soát tốt hơn. Vì thế, con mồi, cá mập và con người, vì những nhu cầu hoàn toàn khác nhau, lại cùng bị kéo về một nơi. Không ai thực sự đang cố tìm đến nhau, con mồi chỉ đang tìm nơi an toàn hơn, cá mập đang tìm nơi dễ săn hơn, còn con người thì chọn nơi dễ tiếp cận hơn. Ba nhu cầu khác nhau, nhưng cuối cùng lại kéo tất cả về cùng một vùng nước. Vì vậy, có lẽ, thứ thực sự kéo cá mập tiến gần bờ không chỉ là thức ăn, mà là một môi trường khiến cơ hội trở nên rõ ràng hơn. Và đôi khi, trong tự nhiên, chỉ cần cơ hội trở nên rõ ràng hơn một chút, cũng đủ để nhiều loài chấp nhận tiến gần rủi ro hơn.